xoa bóp bấm huyệt, điều trị giãn tĩnh mạch chân. Chào bạn. Không giống như động mạch có thành cơ co bóp thúc đẩy vận chuyển máu, tĩnh mạch phải thụ động dựa vào chuyển động vật lý của cơ thể để dẫn máu trở về tim. Trong đó, tùy vào từng tư thế, từng thời điểm cụ thể mà có tĩnh mạch thì dẫn máu chảy xuôi từ trên xuống, và cũng có tĩnh mạch thì dẫn máu chảy ngược từ dưới lên đối với trọng trường. Trong trường hợp máu chảy ngược, các van bên trong tĩnh mạch phát huy chức năng giữ máu, ngăn không cho máu bị chảy lùi ngược trở lại bởi lực hấp dẫn. Chứng giãn tĩnh mạch và tĩnh mạch mạc nhện xảy ra khi các van bên trong tĩnh mạch không còn hoạt động bình thường. Để hiểu một cách đơn giản, thuật ngữ giãn tĩnh mạch là nói về hiện tượng tĩnh mạch bị phồng to, nhìn thấy nổi lên rất rõ dưới da, to và dài. Còn thuật ngữ tĩnh mạch mạc nhện thì nói về hiện tượng mà bạn có thể nhìn thấy các mạch máu nhỏ li ti với các màu xanh đỏ hay tím tái tập trung thành từng đám ngay dưới da. Sau đây, để tiện theo dõi, tôi sẽ chỉ dùng thuật ngữ là giãn tĩnh mạch để nói về cả hai tình trạng này. Các lý do di truyền hay các tình trạng bệnh lý như huyết áp cao hoặc kết hợp của các yếu tố như suy nhược bẩm sinh, béo phì, lối sống ít vận động hoặc nghề đòi hỏi phải đứng lâu, chẳng hạn như thợ làm tóc. Rồi ở một số không ít phụ nữ mang thai cũng có thể thúc đẩy sự suy yếu tĩnh mạch. Một số tình trạng giãn tĩnh mạch cũng có thể là do tập thể dục gắng sức và tập sai cách, hoặc đặc biệt là trong trường hợp táo bón. Và chúng cũng có thể xảy ra do bất kỳ tình trạng nào khác nếu làm tăng áp lực trong cơ thể một cách thiếu kiểm soát. Để hình dung rõ hơn được phần nào về tình trạng giãn tĩnh mạch, tôi cũng vừa phát hành một video nói về giãn tĩnh mạch thai kỳ. Bạn có thể nghe và xem lại bài này trong video podcast 10 Acuvi. Sau đây tôi sẽ giới thiệu với quý bạn một bài thực hành xoa bóp bấm huyệt đơn giản, có thể giúp quý bạn cho dù vì bất kỳ nguyên nhân gì dẫn tới các tình trạng giãn tĩnh mạch ở chân. Riêng các trường hợp liên quan đến thai kỳ với nhiều tình tiết đặc biệt sẽ được giới thiệu ở bài xoa bóp bấm huyệt trong video sau trong một vài ngày tới. Ở bài thực hành hôm nay, để nhắm mục tiêu vào làm giảm tình trạng giãn tĩnh mạch ở chân, chúng ta sẽ lần lượt kích thích hai huyệt quan trọng cũng nằm ở hai chân là huyệt huyết hải và huyệt tam âm giao. Cụ thể, xin mời bạn theo dõi và cùng thực hành với tôi. Để thực hành bài tập này một cách thuận lợi nhất, bạn có thể ngồi trên một chiếc ghế tựa vững chắc để có thể vừa bấm huyệt, vừa có thể thả mình một cách thoải mái mà luôn luôn an toàn. Trước hết, chúng ta sẽ bấm huyệt huyết hải. Trên mỗi chân của chúng ta có một huyệt huyết hải nằm trên đùi như thế này. Huyệt huyết hải là huyệt thứ 10 nằm trên kinh túc thái âm tỳ. Bạn có thể xem lại chi tiết vị trí và cách lấy huyệt huyết hải trong video SP10. Đây là huyệt huyết hải nằm trên chân phải của tôi. Huyệt huyết hải nằm trên chân trái cũng được xác định theo cách tương tự. Khi ta ngồi trong tư thế chân gập tự nhiên như thế này, huyệt huyết hải nằm cách điểm giữa mép trên của xương bánh chè 2 thốn và nằm vào mép trong đùi cũng 2 thốn. Để bấm huyệt huyết hải có hiệu quả trong việc cải thiện tình trạng giãn tĩnh mạch chi dưới, chúng ta sẽ sử dụng đầu ngón tay khỏe nhất và dễ bấm nhất là đầu ngón tay cái cùng bên với chân. Hơn nữa, tuy rằng chúng ta cũng có thể bấm hai huyệt huyết hải trên hai chân cùng một lúc, nhưng đối với bài tập này, tôi đề nghị bấm từng huyệt trên từng chân để tăng hiệu quả chữa trị. Đây, ta dùng đầu ngón tay cái như thế này, bấm vào huyệt huyết hải. Hãy bấm mạnh nhất có thể, miễn là bạn chịu đựng được. Bạn cũng có thể dùng tay kia hỗ trợ lực bấm như thế này. Khi đó, ức bàn tay này có thể đè trực tiếp lên đầu ngón tay cái của tay kia, bấm lên huyệt. Thời gian bấm mạnh và sâu như thế này có thể từ 30 giây đến 1 phút. Tuy nhiên, ở đây chúng ta sẽ thực hành cùng nhau trong khoảng thời gian 30 giây. Bạn có thể bấm cùng tôi như thế này. Nhắm mắt và nhẩm đến 30 giây
cùng với nhịp chuông đồng hồ tôi để trên màn hình. Hãy đặt ý nghĩ vào vị trí huyệt và cùng với huyệt đón nhận những cảm giác đau tích cực. Rồi cũng với ý nghĩ lan tỏa cảm xúc ấy rộng xa hơn vị trí được bấm trên toàn bộ chi dưới, nhất là khu vực có nhiều tĩnh mạch bị suy yếu và giãn. Có thể việc này là khó đối với bạn, và cũng có thể đối với nhiều người thì việc bấm cứ bấm, hay châm thì cứ châm, cứu thì cứ cứu, không việc gì phải suy nghĩ mệt đầu. Nhưng vì thấy sự luyện tập tác động vào các huyệt đạo, đặt sự ý nghĩ của mình vào dòng chảy năng lượng, tuy vô hình nhưng cũng có những tác dụng rất to lớn, nên tôi cứ mạnh dạn đề nghị bạn thực hành cùng. Bạn hãy cứ yên tâm là làm như vậy hiệu quả chỉ có tốt dù ít hay nhiều, không có gì là chống chỉ định hay có hại. Sau mỗi 30 giây bấm sâu như vậy, chúng ta ngay lập tức chuyển sang thủ pháp day lên huyệt vừa được bấm, cũng với đầu ngón tay cái vừa rồi. Thời gian day cũng tương đương với thời gian vừa bấm, tức cũng khoảng 30 giây. Vì ta vừa bấm huyệt rất sâu và mạnh, nên bây giờ ta cũng nên day lên huyệt tương đối mạnh và trong phạm vi rộng hơn so với nhiều huyệt khác mà chúng ta đã thực hành trong những bài xoa bóp bấm huyệt khác. Bây giờ, sau khi bấm và day huyệt huyết hải như vậy, chúng ta cùng nhau thực hành tác động huyệt tam âm giao. Huyệt tam âm giao là huyệt thứ 6, cũng nằm trên kinh Túc Thái Âm Tỷ. Bạn có thể xem lại kỹ hơn vị trí và cách lấy huyệt tam âm giao trong video SP6. Đây là huyệt tam âm giao nằm trên chân phải của tôi. Huyệt tam âm giao cũng nằm ở vị trí đối xứng trên chân trái. Huyệt tam âm giao nằm ở vị trí mặt trong cẳng chân, ngay sát mép sau của xương chày và cách đỉnh mắt cá trong khoảng 3 thốn. Đây là vị trí huyệt tam âm giao trên chân phải của tôi. Để tác động huyệt tam âm giao có hiệu quả điều trị chứng giãn tĩnh mạch chân, chúng ta cũng sử dụng các thủ pháp tương tự như đối với huyệt huyết hải vừa rồi, tức bấm mạnh và sâu khoảng 30 giây, rồi day mạnh và rộng cũng trong vòng khoảng 30 giây. Nào, xin mời bạn cùng thực hành với tôi. Nhắm mắt khi bấm huyệt, lắng nghe tiếng kim dây đồng hồ và đặt ý nghĩ vào sự tiếp nhận và sự khuếch tán các cảm giác đau hưng phấn của sự bấm huyệt tác động tích cực lên huyệt. Bây giờ, chúng ta ngay lập tức day lên huyệt tam âm giao vừa được bấm cũng với đầu ngón tay cái vừa rồi, và cũng trong vòng 30 giây. Nào, như vậy chúng ta đã kết thúc quá trình tác động bấm và day lần lượt lên hai huyệt là huyệt huyết hải và huyệt tam âm giao của chân bên phải. Bây giờ, bạn hãy làm tương tự đối với chân trái. Sau đó, bạn có thể lặp đi lặp lại quá trình bấm và day hai huyệt trên chân này, rồi đến chân kia như vậy trong vòng khoảng từ 3 đến 5 lần. Bạn có thể thực hành bài tập này một vài lần mỗi ngày, và tốt nhất là nên ưu tiên bấm huyệt vào hai thời điểm quan trọng nhất là buổi sáng khi ngủ dậy và buổi tối trước khi đi ngủ. Chúc bạn sức khỏe. Cảm ơn bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại.